Tôi mời quý vị phụ huynh nghe kỹ cái video này nhé. Chị là bà nội hả? Dạ. Sao con của hai bạn này chị không để cho hai bạn này quyết định mà chị quyết định hết vậy? Tại em có xăm nhiều thì em kinh nghiệm hơn, cháu nó bé quá nó không biết. Chị xanh nhiều rồi, hồi xưa chị vẫn không có chích gì cho con chị hết Dạ, hả? Cho nên bây giờ chị thấy con chị vẫn khỏe nên là chị sẽ quyết định là không chích cho cháu chị. dạ phải. Nhưng mà hồi xưa là chị quyết định không chích cho con chị, Dạ. hay là má chồng chị quyết định không chích cho cháu? Dạ, theo tìm hiểu của em chứ. Với lại ngày xưa thì ông bà cũng không thích mà, ông bà cũng nói lại mình vậy mà. Em hồi xưa cũng không thích gì đâu. Nhưng mà cái vấn đề á, là chị là được quyền quyết định cho con của chị. Vậy tại sao chị không cho hai bạn này Đấy, quyết em định nói rồi, cho cháu nó bé con quá của chị. Nhưng mà người ta làm cha người mẹ rồi, Ngày xưa em người ta 20 được mấy quyền tuổi em mới quyết đẻ đứa định đầu cho tiên con chị. của người ta rồi mà. Bây giờ bác sĩ hỏi nè, em trai nè, em có muốn chích ngừa cho con của em không? Con có muốn chích ngừa cho con của con không? Đó, tại sao con người ta mà chị không có để cho người ta quyết định mà chị tự quyết định chi Nó vậy? không có kiến thức bằng em chị. Trời ơi, nó giỡn hoài, nó còn trẻ hơn chị nữa đó nha. Thì bây giờ nói chung cái việc mà gia đình mình phải tìm hiểu kỹ rồi, Dạ. mình không có đồng ý chích đó thì thiệt thòi thì về con về cháu của mình thôi. Dạ. nha. Nhưng mà có một cái điều là bác sĩ thấy là con thật ra thì con ai đẻ người đó nấy lo, thì chị nên để cho nó quyết định cho con của nó. Cái tờ giấy nào bự viết cho người ta viết đàng hoàng. Sau khi nghe bác sĩ tư vấn, tôi và gia đình cương quyết không chích vaccine cho con, cho cháu của tôi, và tôi hoàn toàn chịu trách nhiệm. Chị ghi đi. Sau khi nghe bác sĩ. Có cần ghi rõ vaccine gì không ạ? Cho nó rõ ràng không ạ? Viêm gan, lao. Viêm gan. Tại vì bây giờ lao hiện giờ là em bé sinh ra là có tiêm hai cái đó thôi. Dạ. Còn những cái khác là dịch vụ mình đề nghị mới được nha. Dạ. Quý vị thấy là cái nội dung của video này đó thì một cặp vợ chồng trẻ sanh được một đứa con, thì có bà nội đi theo nữa, và bà nội cương quyết là không có cho cháu của mình tiêm ngừa. Mặc dù là bác sĩ đã giải thích cặn kẽ và bác sĩ đã hỏi trực tiếp cái cha và mẹ của đứa bé là hai em có muốn chích ngừa cho con của mình không. Thì mặc dù là hai cái người con này, cha và mẹ của bé rất là muốn chích ngừa cho con, nhưng mà bà nội thì cương quyết là không, và bà nội dành toàn quyền quyết định cái vấn đề sức khỏe của đứa cháu nội. Mặc dù là bác sĩ đã giải thích rất là cặn kẽ rồi, nhưng bà nội ở trong video này thì cương quyết là không chịu tiêm ngừa cho bé. Thì qua cái nội dung video mà chúng ta vừa theo dõi đó, thì tôi có mấy cái nhận xét như sau. Thứ nhất là với cái nhân vật của bà nội trong video này thì đây không phải là một hiện tượng cá biệt nữa, mà hiện nay nó rất là phổ biến trong xã hội của chúng ta. Tại sao nó lại có cái hiện tượng này? Lý do là mỗi gia đình chúng ta có quá ít con. Chính vì vậy mà khi mà có được một đứa con, một đứa cháu, thì tất cả mọi người đều tập trung tình yêu thương vào cho đứa bé. Từ ông bà nội, ông bà ngoại, cô bác, cậu dì, tất cả đều tập trung cái tình yêu thương vào cho em bé. Điều đó là rất là đáng ghi nhận. Nhưng khi mà chúng ta đặt cái tình yêu thương một cách thái quá vào đứa bé như vậy thì nó để lại một số cái hệ quả sau đây. Thứ nhất là ông bà nội ngoại hầu như là dành toàn bộ cái quyền quyết định cái cuộc đời của đứa bé. Từ lúc mà mẹ của bé mang thai thì phải ăn uống sinh hoạt ra làm sao cũng phải nghe theo lời ông bà nội ngoại. Rồi sanh ở đâu, rồi sau khi sanh thì kiêng cữ ra làm sao cũng đều phải là do ông bà nội ngoại quyết định. Rồi thậm chí là đặt tên, cha mẹ của bé cũng không có quyền đặt tên quý vị. Mà ở đây là cái hiện tượng này là tôi đã chứng kiến rất là nhiều rồi. Ông bà nội cũng dành đặt tên, ông bà ngoại cũng dành đặt tên. Chúng ta yêu thương một đứa cháu như vậy thì là một cái điều hết sức là đáng trân trọng. Nhưng mà chúng ta phải để cái quyền là cho cha mẹ của bé chứ. Đằng này thì vì một cái cách suy nghĩ nào đó mà ông bà nội cũng dành đặt tên, ông bà ngoại cũng dành đặt tên. Rồi bao nhiêu những cái tình yêu thương của quý vị đặt vào cho em bé, rất là nhiều như vậy. Dần dần thì em bé khi mà nó lớn lên, nó sẽ hình thành một cái tư tưởng là ỷ lại, và nó là một cái trung tâm của vũ trụ, nó muốn cái gì được cái đó,
nó đòi cái gì cũng được cái đó. Ông bà nội ngoại tập trung tình yêu thương vào cho nó. Thậm chí mà cha hay mẹ của bé muốn cho bé ăn cái gì cũng phải hỏi ý kiến ông bà nội hoặc ông bà ngoại. Mặc cái gì, rồi đi học hành ở đâu cũng đều phải là do ông bà nội ngoại quyết định. Cha mẹ thậm chí là không có được quyền dạy dỗ con cái của họ nữa, mà đều là do một tay ông bà nội hoặc ngoại dạy dỗ đứa bé đó. Và bất kể một cái yêu cầu nào của đứa bé đó thì cũng đều được mọi người chung quanh đáp ứng hết. Từ những cái việc nhỏ nhặt nhất, từ những cái việc mà nó đòi chiếc điện thoại thì ông bà nội ngoại cũng sẵn sàng chiều cháu. Lâu ngày dần dần nó sẽ hình thành một cái thái độ ỷ lại và một cái thái độ vô ơn đối với lại những cái đứa trẻ đó. Bởi vì nó chỉ có biết hưởng thụ thôi, và nó cảm thấy rằng nó là cái trung tâm của vũ trụ rồi, mọi người phải cung phụng cho nó, mọi người phải đáp ứng tất cả những cái yêu cầu của nó, mà nó không có biết đồng cảm với những cái người chung quanh. Nó không, thậm chí là nó không biết nghe lời, và nó đòi hỏi từ những cái nhỏ. Mỗi một tuổi nó lớn lên thì cái mức độ đòi hỏi nó lại càng cao lên nữa. Mà khi mà nó không được đáp ứng thì nó sẽ phản kháng lại. Và lúc đó thì cái ranh giới giữa một cái đứa trẻ bình thường dẫn đến một cái đứa trẻ hư hỏng là một cái lằn ranh rất là mong manh. Và hiện nay thì cái hiện tượng này nó đã rải rác ở đây đó, mà chúng ta đã thấy là trong cái thời gian vừa qua những cái trường hợp tội phạm ở những cái trẻ vị thành niên nó không phải là không có. Và ở bên Trung Quốc đó, thì cái hiện tượng này nó lại càng rõ rệt hơn. Bởi vì Trung Quốc, quý vị biết là có một thời gian rất dài người ta chỉ có cho sanh mỗi một gia đình một người con thôi. Do đó mà những cái hiện tượng như tôi vừa trình bày ở trên nó xảy ra ở cái xã hội Trung Quốc rất nhiều. Và bây giờ thì nó để lại một cái thế hệ vô cùng là ỷ lại, và tạo lên một cái thế hệ nó vô ơn, nó không có biết đồng cảm với những người chung quanh, và nó chỉ có biết hưởng thụ, bởi vì từ nhỏ nó đã là cái rốn của vũ trụ rồi. Thì qua cái video mà quý vị vừa theo dõi, cũng như là những cái nhận xét mang cái tính chủ quan của tôi về cái hiện tượng đáng tiếc đang là xảy ra, và những cái hiện tượng đó thì lại do chính các bậc phụ huynh chúng ta gây ra cho cái thế hệ trẻ, thì quý vị có cái nhận xét gì, có ý kiến gì thì quý vị comment ở bên dưới nhé.